Chào mừng bạn đến với kênh Pink Style. 3 năm trước, Trần Mộng đã giành đỉnh cao tại Olympic Tokyo. Đó là thành quả đẹp nhất sau 20 năm khổ luyện của cô. Nhưng CCTV lại bị tấn công mạng vì một câu nói, trở thành sự nuối tiếc khôn nguôi của vô số người. 3 năm sau, Trần Mộng bảo vệ thành công HCV tại Olympic Paris. Vận động viên lão luyện 30 tuổi, vượt qua các cuộc tấn công mạng và chấn thương, biến giấc mơ từng xa vời, đánh đổi lấy vị ngọt sau bao đắng cay. Không ai biết kỷ nguyên của cô ấy sẽ đến khi nào, bởi vì chỉ cần ánh đèn bật sáng, bước lên bàn đấu, đó chính là kỷ nguyên vàng của riêng cô ấy. Năm 2007, Trần Mộng 13 tuổi được chọn vào đội tuyển quốc gia, là tuyển thủ bóng bàn trẻ nhất sau Quách Dược. Giải vô địch trẻ thế giới Bahrain, cô giành 4 chức vô địch: đơn nữ, đôi nam nữ và đồng đội nữ. Trở thành tứ quán vương Đại hội thể thao toàn quốc năm 2013, cô lại lọt vào trận chung kết, đã đấu đến ván quyết định với nhà vô địch Olympic Lý Hiếu Hà. Danh tiếng lúc đó vô cùng lẫy lừng, nhưng nhìn vào bảng vàng danh dự của đội tuyển, Trần Mộng hiểu rõ, muốn tự mình tạo dựng sự nghiệp thì như vậy vẫn chưa đủ. Vì cơ hội được thi đấu, cô ấy sẵn sàng đánh đổi tất cả. Chung kết giải vô địch châu Á 2015, Trần Mộng bị dẫn điểm sâu. Cô bị căng cơ chân khi cứu bóng quan trọng. Một bên là cơn đau dữ dội, một bên là tiếng gọi của trận đấu. Trần Mộng chọn cách nghiến răng kiên trì, cố gắng hết sức. Nhưng trận chiến bi tráng này chỉ đổi lại kết cục là bị cáng ra sân để đưa đi cấp cứu. Dù đau đến mức khóc nhòe cả mặt, nhưng điều cô lo lắng nhất vẫn là trận đôi nữ ngày mai phải làm sao. Đáng tiếc, sự liều mạng của Trần Mộng đã không đổi lại được phần thưởng thành tích. Những năm đó, cô gặt hái nhiều thành công ở các giải mở và thua, thậm chí còn được gọi là nữ hoàng giải mở. Nhưng về danh hiệu cá nhân, cô chỉ giành được HCB Á vận hội, vô địch châu Á, cúp châu Á và đại hội thể thao toàn quốc, đã gom đủ cả. Còn về Grand Slam, thành tựu cá nhân cao nhất, thì hoàn toàn thất bại. Olympic Rio, cô không những không có suất thi đấu, ngay cả suất dự bị cũng bị Chu Vũ Linh trẻ tuổi hơn giành lấy. Giải vô địch bóng bàn thế giới 2019, cô gặp Lưu Thi Văn đang ở đáy sự nghiệp trong chung kết. Đó lẽ ra là cơ hội tốt nhất để cô giành chức vô địch giải đấu lớn thế giới đầu tiên. Nhưng giải đấu năm đó chứa đựng sự giận dữ bị kìm nén 10 năm của Lưu Thi Văn. Cô ấy không thể bị ngăn cản. Ở ván thứ 5 cực kỳ quan trọng, Trần Mộng thậm chí bị đối thủ đánh với tỷ số thảm bại. Trần Mộng bị cạo trọc, lại một lần nữa nuốt trái đắng A quân. Còn về World Cup, cô không đủ điều kiện tranh tài vì chưa từng giành chức vô địch châu lục. Vào đội tuyển quốc gia mười mấy năm, hào quang thiên tài mờ dần, khí thế tuổi trẻ tan biến. Đứng trước cô là Đinh Ninh, Lưu Thi Văn và các nhà vô địch thế giới khác. Chu Vũ Linh cùng thời cũng đè nặng lên cô, cộng thêm Vương Mạn Dục, Tôn Dĩnh Sa và các tài năng trẻ khác đang trỗi dậy nhanh chóng. Trần Mộng phải tồn tại trong khe hở, không có phẩm chất nổi bật để được ưu tiên đào tạo. Tự mình tìm lối thoát thì lại quá khó. Cô không thấy ánh bình minh. Trong những ngày tháng vô vọng, có lẽ từ bỏ là lựa chọn tốt nhất. Nhưng cô quá yêu bóng bàn. Dưới sự dẫn dắt của mẹ, khi còn chưa cao bằng bàn, đã bắt đầu tập luyện. Từ đó trở đi, chỉ cần một câu "hôm nay không được tập bóng" đủ để khiến cô ngoan ngoãn vâng lời. Giờ đây, khó khăn lắm mới vào được đội tuyển quốc gia, sao có thể dễ dàng từ bỏ. May mắn là Trần Mộng có vũ khí bí mật, sự kiên trì và bền bỉ phi thường. Kỹ thuật có khuyết điểm thì phải luyện. Luyện một ngày, luyện một năm, luyện cho đến khi thành thạo. Sợ đấu với tay vợt cắt bóng Chopper, cô ấy vẫn chọn một lần, chọn cả trăm lần, phải chọn cho đến khi thắng. Dù tối tăm mịt mù, cô ấy chưa bao giờ ngừng vung vợt. Sức mạnh của cô ấy cũng dần dần thay đổi về chất. Năm 2019, Trần Mộng xếp hạng một thế giới, nhưng ngoài Grand Final ETF vẫn chưa có danh hiệu đơn nào đáng kể. Như Lưu Quốc Lương từng đánh giá Mã Long, ngoài số 1 thế giới ra thì chẳng là gì cả. Nhưng sự kiện Olympic hoãn một năm, vô tình quay bánh răng định mệnh, đã thay đổi vận mệnh của nhiều người. Trần Mộng là một trong số đó. World Cup vẫn được tổ chức đúng hẹn, dù Olympic 2020 vắng mặt. Lưu Thi Văn rút lui vì chấn thương. Trần Mộng được thay thế.
Cuối cùng, cô đã lần đầu tiên đặt chân lên sàn đấu World Cup ở tuổi 26. Đây là cơ hội trời cho, Trần Mộng không bỏ phí. Lần đầu tham dự đã giành chức vô địch. Chức vô địch này đã thay đổi Trần Mộng. Tại vòng tuyển chọn Olympic sau đó, cô cũng chơi tốt hơn, thành công giành vé đến Tokyo. Với tư cách hạt giống số 1, cô đã từ chối mọi bất ngờ. Trần Mộng 27 tuổi, gặp Tôn Dĩnh Sa 21 tuổi ở chung kết. Cả hai đều là tân binh lần đầu dự Olympic. Khoảng cách 6 tuổi cho thấy sự khó khăn trước đây của Trần Mộng. Nhưng hiện tại có việc quan trọng hơn đang chờ cô. Đối mặt với tài năng trẻ đầy nhiệt huyết, kinh nghiệm tích lũy nhiều năm vẫn giúp cô chiến đấu vất vả 6 ván. Trần Mộng lội ngược dòng và là người chiến thắng cuối cùng. Trong lịch sử Olympic, nhà vô địch đơn nữ bóng bàn lớn tuổi nhất đã ra đời. Cô đã chờ đợi ngày này suốt 14 năm. Trước cuộc phỏng vấn của phóng viên, Trần Mộng không kìm được sự phấn khích. Kỷ nguyên của tôi đã đến rồi, cuối cùng cũng chờ được đến ngày này. Trước phát biểu của nhà vô địch Olympic mới, Chủ tịch đội tuyển quốc gia Lưu Quốc Lương lại bày tỏ quan điểm khác. Nhưng nếu nói cô ấy giành HCV Olympic là đã trở thành nhân vật lãnh đạo, tôi nghĩ còn quá sớm để nói điều đó. Trong cuộc tương tác sau đó, ông còn muốn cho Trần Mộng cơ hội trả lời lại. Kỷ nguyên của chúng ta đã đến rồi. Đó là phản hồi sau khi Trần Mộng sửa lại, nhưng đã quá muộn. Phát ngôn của cô đã lan truyền khắp Internet. Có người cho rằng cô ngông cuồng. Thậm chí có người bắt đầu chỉ trích, lăng mạ. Một cuộc tấn công mạng nhằm vào cô bắt đầu nổ ra, khi vô số giọng nói chồng chất lên nhau, tạo thành áp lực của số phận. Tất cả điều này khiến Trần Mộng, người chỉ cần đấu tranh với chính mình, không chống đỡ nổi. Những lời lẽ bên ngoài khiến cô sợ hãi. Khi nghiêm trọng nhất, cô đành phải gỡ bỏ mọi ứng dụng mạng xã hội. Không chịu đựng nổi nữa. Thực ra, trong khoảng thời gian nghiêm trọng nhất, tôi còn cảm thấy sợ hãi khi đứng trên sân đấu. Sợ điều gì? Ví dụ như những lời nói xung quanh. Còn tuổi tác của cô lại là vấn đề tàn khốc hơn cô phải đối mặt. 27 tuổi không còn là độ tuổi đỉnh cao của VDV bóng bàn nữ. Ngay cả các đại ma vương trước đây cũng không ai vượt qua được ngọn núi 28 tuổi. Tuy nhiên, điều cô không ngờ tới là sự sa sút của cô như một trận tuyết lở. Dưới đỉnh cao lại là vực sâu vạn trượng. Đại hội toàn quốc năm đó cô thảm bại trước Lưu Thi Văn, mất HCD. Giải vô địch thế giới Houston, chỉ cần vô địch là có thể vượt Trương Kế Khoa, tạo ra kỷ lục nhanh nhất lịch sử. Bóng bàn, 385 ngày đạt Grand Slam. Nếu cô ấy làm được, đó sẽ là lịch sử không thể bị vượt qua. Nhưng Trần Mộng đã thất bại sau trận bán kết 7 ván, kết thúc trong nỗi buồn. World Cup cuối năm, cô còn thua Vương Nghệ Địch, không bảo vệ được chức vô địch. Các tiền bối của cô, HCV Olympic là mảnh ghép cuối cùng dẫn đến đỉnh cao cuộc đời. Nhưng HCV Olympic của cô dường như lại trở thành gói kinh nghiệm dùng chung cho người khác. Thua một lần có thể nghĩ không sao, lần sau làm lại. 2 lần, 3 lần, 4 lần, khi liên tục không giành được chức vô địch, sẽ bắt đầu nghi ngờ bản thân. Và sự nghi ngờ này, có lúc tôi đã nghĩ, có lẽ bây giờ tôi chỉ tệ đến mức này thôi. Thực tế, lạnh lùng đang củng cố sự nghi ngờ của cô. Cả năm 2022, trừ Singapore Grand Smash, cô hầu như không giành được danh hiệu đơn nào. Phúc không đến 2 lần, họa không đến 1 lần. Chấn thương mà khi trẻ còn kiểm soát được, này bắt đầu hành hạ một cách tàn nhẫn. Chấn thương lưng của cô nặng đến mức không thể ngồi lâu, đôi khi phải châm cứu lúc rạng sáng. Ngay cả khi họp, cô cũng phải xin phép đứng xem. Tại Đại hội Thể thao Toàn quốc, chấn thương là lý do chính khiến cô bị loại. Giải vô địch Budapest, Trần Mộng, người rút lui vì chấn thương 1 tuần trước, đã lội ngược dòng thành công trong lần tái xuất. Đối mặt với chấn thương, cô chỉ đơn giản nói, một khi đã đứng trên sân đấu, chấn thương chỉ là lý do khách quan. Phải dốc toàn lực để đánh là trách nhiệm với bản thân và là sự tôn trọng đối thủ. Nhưng trên mạng xã hội của phóng viên CCTV, chúng ta có thể thấy một manh mối. Vai cầm vợt có một vết rách. Mặc dù vậy, vẫn có người chỉ trích cô đang bán thảm dưới sức ép và sự hành hạ của chấn thương. Năm 2023, Trần Mộng bước vào đỉnh điểm của sự chỉ trích và nghi ngờ. Cô đã thua 7 trận liên tiếp trước các đồng đội trẻ như Vương Mạn Dục và Tôn Dĩnh Sa. Cô ấy đang làm gì? Cô ấy đang làm gì trên bàn đấu vậy? Ngay cả một thất bại 0-4 trước Tôn Dĩnh Sa,
cũng bị chế giễu thành Vương Mông Mông. Cô chỉ còn lại sự cô đơn và cảm giác bị cô lập trên sân. Các đồng đội trẻ hơn đang bay cao, cô ấy dường như đã lùi lại phía sau, càng ngày càng yếu đuối và không còn mạnh mẽ. Cô ấy tự nhốt mình trong phòng, không dám đối mặt với các tin nhắn và bình luận. Bóng bàn rõ ràng là thứ cô yêu và quen thuộc nhất, nhưng cũng là nơi chứa đựng nỗi sợ hãi. Tôi biết rất rõ những điểm yếu của mình và sự tụt dốc của tôi. Tôi càng muốn khắc phục nó, nhưng càng khắc phục thì càng tệ hơn. Đó là sự bế tắc lớn nhất trong sự nghiệp của cô. Sự bế tắc này kéo dài suốt 3 năm, đã làm hao mòn mọi sức lực, khiến cô kiệt sức. Dù đã giành HCV Olympic, cô vẫn chưa đạt được Grand Slam, chỉ còn thiếu chức vô địch này. Nhưng con đường Grand Slam của cô lại vô cùng chông gai. Trong trận chung kết gặp lại Tôn Dĩnh Sa, cô ấy lại là người thất bại. Thực tế luôn trớ trêu như vậy. Cô nỗ lực nhiều năm mới thoát khỏi danh hiệu nữ hoàng giải mở, nhưng lại nhận ra những chức vô địch từng dễ dàng trong tầm tay giờ cũng bắt đầu xa vời. Cả năm 2023, cô không có thêm danh hiệu nào. Ngay lập tức lại vang lên tiếng nói Trần Mộng nên rút lui nhường chỗ. Là nhà vô địch Olympic ở cái tuổi mà người khác đã giải nghệ, Trần Mộng vẫn kiên cường chịu đựng tất cả, đứng vững trên sân. Vì cô vẫn còn tình yêu mãnh liệt với bản đấu đó, và cô còn một mục tiêu lớn hơn, Olympic Paris. Là Hữu Tường nói, hãy cứu lấy chính mình. Lần thứ nhất, lần thứ hai, lần thứ ba và không ngừng nghỉ. Ngàn lần, vạn lần, không chút do dự cứu mình ra khỏi biển lửa thế gian. Mỗi khoảnh khắc muốn nỗ lực ngay lúc này đều có thể là tương lai bạn đang cầu cứu chính mình. Nhưng Trần Mộng còn cơ hội để tự cứu mình không? Giải vô địch thế giới Busan, Trần Mộng lại một lần nữa thất bại. Trong lúc chuẩn bị trước trận, Lưu Quốc Lương đã nói một câu: không sao cả, hãy chiến đấu như một chiến binh. Hãy ra sân với tư thế không còn gì để mất. Đừng nghĩ về thất bại, cứ ra sân và chơi hết mình. Tôi tin rằng cô ấy chắc chắn sẽ làm được điều này một cách xuất sắc. Sau đó, các đồng đội đã đến để cổ vũ cô. Mạnh mẽ lên, cố lên, bạn là tốt nhất. Chúng tôi luôn tin tưởng bạn. Sức mạnh đến từ đội tuyển. Chúng ta cùng nhau tiến lên. Nhưng Trần Mộng vẫn không thể kiềm chế cảm xúc. Nước mắt đã rơi trên sàn đấu Busan. Đó là nơi chất chứa 3 năm tủi nhục và cả sự sợ hãi. Một cảnh tượng hiếm có trong đội tuyển, và nó đã chạm đến Lưu Quốc Lương. Ông đã ôm cô thật chặt và nói: cô gái của chúng ta là nhất. Đừng khóc. Không sao cả, hãy lau khô nước mắt. Trận đấu vẫn tiếp diễn. Đừng nghĩ về thất bại, cứ đánh hết mình. Đừng sợ hãi. Những trận thua trước, hòa rồi, không sao cả. Trận cuối cùng, ai thắng, người đó sẽ thắng. Vẫn là vinh quang cho đất nước. Nỗi đau và sự sợ hãi không phải là cái chết. Vẫn còn cơ hội cứu vãn. Trần Mộng trở lại bàn đấu. Dù ván đầu vẫn chơi lúng túng, nhưng tiếng cổ vũ của đồng đội, Hellover và khán giả đã truyền cảm hứng cho Trần Mộng. Tôi thấy họ cổ vũ tôi từng điểm ở ngoài sân. Tôi đã có khoảnh khắc nghĩ rằng dù khó khăn đến mấy, tôi nhất định phải thắng trận đấu này. Tình thế bắt đầu thay đổi. Vẫn là bóng dài, tuyệt vời. Bây giờ, đội Trung Quốc đã giành điểm vô địch. Trần Mộng đã ghi liền 5 điểm. Sau khi bị dẫn 5-7, đây là sức mạnh và bản lĩnh của nhà vô địch Olympic. Trần Mộng, người đặt mình vào chỗ chết, đón nhận sự tái sinh. Dù đã vô địch, cảm giác không chân thật vẫn còn đó. Phỏng vấn sau trận vẫn còn sợ hãi. Nhất định không được thua 2 ván, vì tôi là người lớn tuổi nhất trong đội. Nếu thua 2 ván, trách nhiệm quá lớn. Để lại nước mắt ở Busan, Trần Mộng đã có được sự thanh thản nội tâm, giúp cô tập trung toàn bộ năng lượng vào việc tập luyện và thi đấu. Những lời nói của đội trưởng từng khiến cô cảm thấy áp lực, giờ lại trở thành liều thuốc giúp cô vượt qua những cảm xúc yếu đuối. Trần Mộng đã học được cách cân bằng giữa danh tiếng và thực tế, giữa danh hiệu và áp lực của tuổi tác. Từ đó, tinh thần cô trở nên ổn định. Dù không thường xuyên vô địch, nhưng cô luôn nằm trong top 4. Đặc biệt là trước những đối thủ mạnh, lối chơi của cô ngày càng trở nên khó lường. Đã khôi phục lại phong thái,
của một nhà vô địch Olympic, tận dụng mọi cơ hội. Cô không còn nghi ngờ nữa và cũng không còn sợ hãi. Đã tìm thấy chìa khóa để mở cánh cửa định mệnh đó. Tại vòng loại Olympic, khi mọi người nghi ngờ cô nhất, Trần Mộng đã tạo ra một phép màu. Ở giải đấu quyết định cuối cùng, cô đã thắng tất cả một cách thuyết phục, giành được chiếc vé thứ 2 đến Paris. Nhà tâm lý học nói, khi bạn từ bỏ hy vọng, cơ hội lớn nhất lại đến. Và sự may mắn cuối cùng đã đến. Không sợ hãi, không còn gì để mất nữa. Chỉ cần đánh hết sức mình, sẽ không thất bại. Ngay cả khi thất bại, cũng không hối tiếc. Định mệnh như một đứa trẻ tinh nghịch, không chịu chơi theo luật đã định. 3 năm khó khăn, cuối cùng cũng đổi lại được một chút nhân từ. Và thực sự chỉ là một chút, vì điều đang chờ đợi Trần Mộng là 3 trụ cột của đội Nhật Bản tại Olympic Paris: Hirano Miu, Harimoto Miwa, Hayata Hina. Cô hoàn toàn không có đảm bảo chiến thắng, nhưng chỉ cần thua một trận, 3 năm kiên trì và nỗ lực sẽ đổ sông đổ bể. Tuy nhiên, khi đã chạm đáy cuộc đời, dù đi theo hướng nào cũng là đi lên. Thế thì có gì phải sợ? Tiến lên thôi, tiến lên. Bán kết, cô gặp người chơi tấn công mạnh Hirano Miu với khả năng phòng thủ vững chắc. Cuối cùng cô đã thắng 4-3, lọt vào chung kết, nơi người hùng của cô, người đã giúp cô vượt qua, Tôn Dĩnh Sa đang chờ đợi. Đây là sự an bài của định mệnh, không còn là sự sắp đặt, cũng không phải là ngẫu nhiên. Đây là sự thử thách cuối cùng của Thượng Đế dành cho cô. 29 tuổi ở Tokyo, Trần Mộng giành HCV nhưng vẫn không thể thoát khỏi cảm giác nghi ngờ bản thân. Lần này ở Paris, 33 tuổi, cô ấy sẽ phải đối mặt với chấn thương và những chỉ trích để chứng minh cho chính mình rằng cô xứng đáng và thực sự có khả năng để làm người lãnh đạo. Ván cuối cùng đã đến. Tôn Dĩnh Sa vẫn rất mạnh mẽ, nhưng Trần Mộng càng mạnh hơn. Dù bị dẫn trước, cô ấy vẫn không hề sợ hãi, không ngừng gỡ điểm. Vẫn là Trần Mộng năm đó, kiên trì và bền bỉ, người không bao giờ bỏ cuộc. Ván thứ 7, Trần Mộng dẫn 6-1, không còn căng thẳng như trước. Cô ấy đang tận hưởng thời khắc này trên sân, và cuối cùng đã thắng 4-3, giành HCV Olympic Paris. Hoàn thành lời hứa cũng là sự cứu rỗi. Một kiếm có thể chặn đứng hàng vạn quân. Đối thủ quen thuộc nhất, không thăm dò, không cần nhường nhịn, trực tiếp đối đầu trong cuộc chiến giáp lá cả. Lối tấn công dồn dập, phòng thủ kín kẽ. Đây là một bữa tiệc thị giác tuyệt vời trước Olympic.